Cô em họ mưu mô lại vào đồn cảnh sát một lần nữa. Ngược lại còn thành kẻ thế thân cho bạn cùng phòng độc ác. Cố Cảnh Nhiên sau khi biết chuyện của tôi, lập tức gọi điện cho người mẹ đầy quyền lực. Còn thừa nhận sự tồn tại của tôi. Bố mẹ nghe xong lập tức quyết định mở cuộc điều tra. Còn về phía Diệp gia, tin tức Mạnh Tử Hàm bị đuổi học làm gương khiến mẹ ruột tôi choáng váng. Thầy Tôn, thầy không nhầm chứ? Tiểu Hàm là đứa trẻ có tiền đồ nhất nhà chúng tôi mà. Sao lại bị đuổi học được? Rất tiếc, Mạnh Tử Hàm liên tục nghỉ việc không phép. Nghi ngờ phạm pháp đã bị tạm giữ. Rất có thể sẽ bị kết án. Mời bà mau chóng đến trường làm thủ tục. Cái gì? Vào đồn á? Vào nhà kho rồi còn bị kết án sao? Mạnh Tuyết Vân mắt tối sầm lại. Phải vịn vào cạnh bàn mới đứng vững. Công việc tốt như vậy, sao lại bị đuổi việc rồi? Lại còn bị kết án nữa. Elo, cô của Mạnh Tử Hàm. Bà còn nghe không? Thầy Tôn, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Thầy có thể nói cho tôi biết con bé làm sao không? Cụ thể tôi cũng không rõ lắm. Tôi chỉ có trách nhiệm thông báo cho bà. Phiền bà mau chóng đến tiếp nhận. Thầy Tôn nói xong liền cúp máy. Tiểu Mạnh, cháu gái bà gặp chuyện rồi kìa, tốt lắm. Ông già ơi, có chuyện lớn rồi. Tiểu Mạnh, bà sao thế? Có chuyện lớn gì vậy? Mẹ sao thế? Tiểu Mạnh, bà không sao chứ? Tiểu Hàm bị đuổi học rồi. Con phải vào nhà kho nữa. Bà ta vốn còn tính toán dựa hơi Mạnh Tử Hàm. Không ngờ con bé lại vào đồn lần thứ hai. Nó lại phạm chuyện gì nữa rồi? Trường học gọi điện nói Tiểu Hàm bị đuổi học rồi. Con còn vào nhà kho nữa. Ông mau nghĩ cách cứu Tiểu Hàm đi. Tôi thì nghĩ được cách gì? Cùng lắm là đi hỏi xem nó bị nhốt ở đâu. Gặp một mặt, vậy ông mau đi gọi điện đi. Mấy giờ rồi chứ? Để mai tính. Không được, lỡ như Tiểu Hàm ở trong đó chịu uất ức thì sao? Nếu ông không gọi, tôi sẽ nhảy xuống đây. Diệp Lâm Nam và Diệp Lâm Bắc bị hành động của Mạnh Tuyết Vân làm cho hồn siêu phách lạc, vội vàng lao tới. Diệp Chính Hoa cũng bị hành động của Mạnh Tuyết Vân làm cho giật mình. Được, tôi gọi. Diệp Chính Hoa vừa xuống lầu liền bấm số gọi cho đồn cảnh sát. Biết được vẫn có thể thăm nuôi, liền lập tức chạy tới đó. Dượng ơi, cứu cháu với. Sao cháu lại phạm lỗi nữa rồi? Chẳng phải bảo cháu an phận chút sao? Cháu bị oan mà. Là Trương Đình Đình hãm hại cháu. Tại sao cô ta lại hãm hại cháu? Cháu nói thật đi. Ánh mắt Mạnh Tử Hàm né tránh, ngập ngừng không nói. Cháu không nói thật với Dượng thì Dượng giúp cháu thế nào được? Nếu không khai thật với Dượng thì cứ đợi mà ngồi một công đi. Lúc này Mạnh Tử Hàm mới khóc lóc kể lại sự việc, bao gồm việc cô ta tìm thấy mã thế nào, từng bước thiết kế hãm hại Diệp Linh Thần ra sao. Dĩ nhiên cô ta đổ hết trách nhiệm cho Trương Đình Đình, nói bản thân bị lợi dụng. Những chuyện này cháu đã nói với cảnh sát chưa? Nói rồi nhưng họ không tin. Nói cháu vu khống chị họ xong lại quay sang vu khống Trương Đình Đình. Trương Đình Đình đã thuê luật sư, đổ hết tội danh lên đầu cháu rồi. Dượng ơi, Dượng cũng thuê luật sư giúp cháu đi. Cháu có biết thuê luật sư tốn bao nhiêu tiền không? Trong nhà lấy đâu ra số tiền đó? Cháu cứ thành thật ở lại đây đi, hãy rút kinh nghiệm cho tốt vào. Đừng mà Dượng, cháu xin Dượng giúp cháu với. Sau này cháu nhất định sẽ báo đáp Dượng. Báo đáp là cháu đừng có phạm lỗi nữa chính là báo đáp tốt nhất rồi. Đừng mà. Hesi, Diệp Chính Hoa mang một bụng tức giận trở về nhà. Mạnh Tuyết Vân đã đợi ở phòng khách từ sớm, đứng ngồi không yên. Thế nào rồi? Diệp Chính Hoa đem những gì Mạnh Tử Hàm nói ở đồn kể lại cho bà ta, kể lại một lượt không sót chữ nào. Con bé này bị bà nuôi hỏng rồi, được nuông chiều quá mức, làm việc không dùng não, giờ gây họa lớn rồi, không chừng còn liên lụy đến cặp song sinh của chúng ta. Nghe thấy động tĩnh đi ra đều sợ hãi. Không ngờ chị gái đang yên ổn học đại học, chẳng đụng chạm đến ai, cũng bị người ta hãm hại. Tiểu Hàm của tôi ơi, con bé sao mà chịu nổi chứ? Khóc, chỉ biết có khóc thôi. Thôi đi, tất cả là do Mạnh Tử Hàm tự làm tự chịu, để nó ở trong đó nhận bài học đi. 2 ngày nay khi Diệp Linh Thần đi lại trong trường, luôn chú ý quan sát, tìm cô gái đã giúp Trương Đình Đình dọn hành lý. Tiếc là không gặp được. Vu Lệ Lệ nói bằng chứng Trương Đình Đình hại người năm xưa. Cô ấy có thể giúp tìm kiếm. Bản tường trình có chữ ký chung của cả lớp. Còn có báo cáo giám định thương tích, trước khi kết thúc quân sự sẽ gửi tới. Vậy thì tốt quá rồi. Đợi chuyện thành công, tôi sẽ mời cả ký túc xá các cậu đi ăn một bữa thật ngon, để cảm ơn cậu ấy thật tốt. Hai người vừa bàn bạc kế hoạch tiếp theo, vừa đi đến nhà ăn. Tối hôm đó,
Phùng Lâm Lâm dẫn theo Vu Lệ Lệ vội vàng đến tìm Diệp Linh Thần. Có chuyện gì vậy? Nghe Lệ Lệ nói, hình như bên kiểm tra của quân đội bắt đầu điều tra Trương Đình Đình rồi. Bố cô ta và nhà Trương Đình Đình giờ đang như chim sợ cánh cong. 2 ngày nay không khí trong nhà vô cùng căng thẳng. Những người bạn trước đây đồng ý giữ tài liệu bỗng nhiên đổi ý, nói là không thừa nhận việc từng bị bắt nạt. Các bạn khác mà tôi liên lạc cũng đều không thừa nhận nữa. Ngay cả bố tôi cũng cảnh báo tôi đừng nói lung tung. Xin lỗi, tôi thực sự không thể giúp gì thêm được nữa. Không thể làm liên lụy đến bố mẹ tôi được. Lòng Diệp Linh Thần trùng xuống. Nhưng cô biết không thể trách cậu ấy. Nhưng tôi có nghe ngóng được một tin. Dưới trướng bố Trương Đình Đình có một người đồng đội cũ, con gái ông ấy, học chuyên ngành liên quan đến bán dẫn tại Đại học Giang Thành. Cũng là tân sinh viên năm nay. Có thể chính là cô gái mà cậu đang tìm. Nhưng dù có tìm thấy cậu ấy rất có thể sẽ không giúp cậu. Thậm chí còn báo tin cho Trương Đình Đình. Cậu phải cẩn thận đấy. Cảm ơn cậu, tôi sẽ cẩn thận. Chuyên ngành bán dẫn, liệu có ở Viện Khoa học và Kỹ thuật Thông tin không? Tiểu Quyên đang ở viện đó đấy. Vậy chúng ta đi tìm Tiểu Quyên hỏi thử xem. 2 người nói đi là đi ngay. Sau khi tạm biệt Vu Lệ Lệ, lập tức đi về phía tòa ký túc xá của Viện Khoa học và Kỹ thuật Thông tin. Vừa đến dưới lầu, đã thấy Lâm Tiểu Quyên đi đối diện tới. Sao các cậu lại đến đây? Viện các cậu có cô gái nào đến từ Kinh Thành không? Chuyên ngành liên quan đến bán dẫn, chính là người lần trước giúp Trương Đình Đình dọn hành lý ấy. Tôi chưa từng gặp cô ấy, nhưng viện chúng tôi có chuyên ngành 6 điện tử. Có lẽ có chút liên quan. Chuyên ngành này ít nữ sinh lắm, đều ở chung một tòa nhà. Hỏi thăm rất dễ dàng. Thế thì tốt quá rồi. Có thể giúp bọn tôi hỏi thăm không? Không thành vấn đề, nhưng tôi cảm thấy chắc cô ấy không ở viện chúng tôi đâu. Lúc đi học hay ở ký túc xá tôi đều chưa thấy. Dù sao đi nữa, cảm ơn cậu nhé, bọn tôi cũng sẽ chú ý. Khách sáo gì chứ? Viện chúng tôi có mấy bạn học, lỡ đắc tội Trương Đình Đình, liền bị cô ta tìm người bắt nạt. Bố cô ta trong quân ngũ khá có thế lực. Các cậu phải cẩn thận. Trương Đình Đình đúng là nhiều năng lượng thật. Bay vào nặng thế này mà vẫn còn sức đi bắt nạt khắp nơi. Chuyên ngành đó của cô ta hình như khá nhẹ nhàng. Thấy Vương Lệ Na rảnh rang lắm. Trương Đình Đình cũng chẳng giống kiểu người ham học. Cũng đúng, mỗi người mỗi khác, không thể cua đũa cả nắm được. 3 người lại trò chuyện bâng quơ vài câu. Thấy thời gian không còn sớm nữa, Diệp Linh Thần và Phùng Lâm Lâm liền cáo từ. Vừa nói lời tạm biệt xong, Diệp Linh Thần vừa quay đầu lại, đã thấy trên con đường nhỏ một bóng hình quen thuộc đang đi tới đối diện. Mẹ tôi tràn đầy hy vọng dựa vào Mạnh Tử Hàm để gia đình được thơm lây. Ai ngờ con bé không chỉ bị đuổi học mà còn bị bắt tại trận. Bố vội vàng chạy đến đồn cảnh sát chất vấn. Cô em họ mưu mô khai ra việc hãm hại tôi, nhưng lại đổ hết nước bẩn lên đầu người khác. Tôi đang cùng Phùng Lâm Lâm chốt việc tìm bạn học lấy chứng cứ. Trong lòng hiểu rõ, chỉ có tìm được cô gái đó, người đã giúp Trương Đình Đình dọn hành lý, chúng tôi mới thực sự lật ngược được thế cờ này. Bạn học ơi, đợi một chút. Cậu tìm tôi có việc gì sao? Tôi có vài câu muốn nói với cậu. Có tiện không hừ? Không tiện. Tôi biết cậu có lẽ không muốn dính líu gì đến tôi, nhưng tôi thực sự có chuyện quan trọng. Nếu bây giờ cậu không tiện, có thể cho tôi biết tên không? Khi nào cậu tiện tôi sẽ lại đến tìm cậu. Tôi tên Tô Vũ Tình. Tôi biết tại sao cậu tìm tôi, nhưng tôi không giúp gì được cho cậu đâu. Cậu biết sao? Chuyện như của cậu tôi thấy nhiều rồi. Cậu bị Trương Đình Đình bắt nạt, muốn nhờ tôi đi nói giúp, nhưng tôi trước mặt cô ta chẳng có quyền hạn lớn đến thế đâu. Nói ra chỉ khiến cô ta càng quá đáng hơn với cậu thôi. Cậu hiểu lầm rồi. Tôi không phải vì bị cô ta bắt nạt mà đến tìm cậu. Nói chuyện ở đây không tiện, hay là đến ký túc xá của tôi đi. Cứ nói ở đây đi, tôi không thể nán lại quá lâu. Diệp Linh Thần nhìn hành lang vắng vẻ, vẫn cảm thấy không an toàn cho lắm. Lâm Tiểu Quyên và Phùng Lâm Lâm hiểu ý, đứng hai bên trái phải sau lưng Tô Vũ Tình. Hai người cứ nói đi, bọn tôi canh cho. Tôi nghe nói hồi cấp 3 Trương Đình Đình từng làm hại một nữ sinh. Có thật không? Là thật, cậu theo cô ta từ hồi cấp 3. Bố cậu lại là cấp dưới của bố cô ta. Chắc chắn trong tay cậu nắm giữ không ít bằng chứng. Nếu cậu sẵn lòng giao cho tôi có thể giúp cậu lật đổ cô ta, khiến cậu hoàn toàn thoát khỏi Trương Đình Đình. Vô ích thôi, những người từng nộp bằng chứng sau đó đều bị nhà họ Trương trả thù. Kết cục người sau thảm hơn người trước. Nếu không cậu nghĩ xem, tại sao nhiều nạn nhân như vậy đều chọn cách im lặng? Tôi không giống những người đó. Tôi có con đường riêng, có thể nộp bằng chứng lên một cách an toàn, đảm bảo khiến nhà họ Trương không thể chạy thoát. Đầu óc Tô Vũ Tình xoay chuyển cực nhanh.
Dạo gần đây nhà họ Trương đúng là có chuyện, bị bên kiểm tra nhắm tới rồi. Chẳng lẽ thực sự có liên quan đến Diệp Linh Thần? Bây giờ không phải lúc nói chuyện. 7 giờ tối mai cậu đến phòng thí nghiệm 6 điện tử đi. Tôi sẽ nói chi tiết với cậu, được. Quyết định vậy đi. Tô Vũ Tình thực sự sẽ giúp chúng ta sao? Xác suất cao là có. Cậu không thấy mặt bên trái của cậu ấy đỏ thế kia sao? Rõ ràng là bị tát một cái. Chắc chắn là Trương Đình Đình đánh rồi. Cậu ấy bị hành hạ đến mức không chịu nổi nữa rồi. Khó khăn là mới có cơ hội thoát ra. Sẽ không dễ dàng từ bỏ đâu. Lỡ như mai cậu ấy không xuất hiện hoặc phản bội chúng ta thì sao? Binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. Nếu cậu ấy phản bội, chúng ta lại nghĩ cách khác. Hai người bàn bạc xong mai sẽ cùng đến phòng thí nghiệm liên ai về ký túc xá nấy. Phía bên kia, bố Trương vừa nghe phong thanh lập tức gọi điện mắng Trương Đình Đình một trận xối xả. Trương Đình Đình trời không sợ đất không sợ. Di chỉ sợ bố mình. Liên tục hứa sau này sẽ làm người tử tế. Buổi tối Trương Đình Đình vừa về trường. Bạn học Tôn muốn định bợ, đã lập tức tiến lên báo cho cô ta biết việc Tô Vũ Tình và Diệp Linh Thần qua lại với nhau. Sáng ngày hôm sau, Tô Vũ Tình vừa thấy Trương Đình Đình đã bị giáng một bạt tai vào mặt. Cậu ấy ôm mặt, kinh ngạc trố mắt nhìn cô ta. Cô ta lại vung thêm một cái tát nữa tới. Tô Vũ Tình bị đánh đến hoa mắt chóng mặt, tai lùng bùng. Bớt giả thần giả quỷ trước mặt tôi đi. Nói, có phải cậu đã phản bội tôi không? Có phải cậu đã đem những chuyện đó kể cho người khác nghe không? Xong rồi, bị phát hiện rồi sao? Nhưng mình còn chưa làm gì mà không? Trương Đình Đình chắc chắn đang bẫy mình thôi. Đình Đình, cậu đang nói gì vậy? Tôi và cậu cùng nhau lớn lên, là bạn thân nhất mà. Sao tôi có thể phản bội cậu được? Tối hôm qua Diệp Linh Thần tìm cậu làm gì? Phù, Tô Vũ Tình trong lòng nhẹ nhõm hẳn. Quả nhiên cô ta chỉ nghi ngờ, chứ không biết cụ thể đã nói những gì. Thì ra là vì chuyện này. Tôi thực sự bị oan mà. Cô ta đến tìm tôi là muốn hỏi xem làm sao mới có thể khiến cậu đừng làm khó mẹ Mạnh Tử Hàn nữa. Thì cũng sẽ không làm khó cô ta nữa. Tôi liền nói với cô ta rằng cậu đã nói điều kiện với mẹ cô ta rồi. Chỉ cần cô ta đến quỳ xuống xin lỗi cậu thì cậu sẽ tha thứ. Rồi sao nữa? Cô ta tức giận, nói tôi sỉ nhục cô ta, rồi hầm hầm bỏ đi. Thật đấy Đình Đình, tôi đối với cậu thế nào cậu còn không rõ sao? Làm sao dám phản bội cậu chứ? Coi như cậu làm việc cũng được đấy. Thôi được rồi, hôm nay về ký túc xá đừng có mang bộ mặt này đi rêu rao khắp nơi. Người ta nhìn thấy lại tưởng tôi bắt nạt người khác. Tô Vũ Tình cúi đầu, ngoan ngoãn đáp một tiếng, cho đến khi không còn trong tầm mắt của cậu ấy mới đột ngột ngẩng đầu lên. Trong mắt tràn đầy căm hận và phẫn nộ. Cậu ấy không muốn sống những ngày tháng thấp thỏm lo âu này nữa. Trương Đình Đình mắt bình tĩnh hơn hẳn mọi khi, chứng tỏ cuộc điều tra của bên kiểm tra là thật, khiến nhà họ Trương hoảng loạn rồi. Cơ hội ngàn năm có một này, mình nhất định phải nắm lấy. Tô Vũ Tình không màng đến vết đau trên mặt, tìm một bốt điện thoại công cộng, bấm số gọi về nhà. Bố ơi, là con, Vũ Tình đây. Vũ Tình, có chuyện gì vậy con? Bố, con quyết định rồi. Con muốn phản kháng. Con đã nghĩ kỹ chưa? Con nghĩ kỹ rồi bố ạ. Bố hãy gửi những bằng chứng đã thu thập được cho con đi. Chúng ta phải liều một phen thôi, được. Bố ủng hộ con. Bố sẽ gửi thư bảo đảm cho con, đảm bảo an toàn, cảm ơn bố. Tô Vũ Tình nhìn đồng hồ. Gần đến thời gian đã hẹn rồi, liền xuất phát đến phòng thí nghiệm 6 điện tử. Diệp Linh Thần và Phùng Lâm Lâm đến trước cửa phòng thí nghiệm đợi 10 phút, thấy Tô Vũ Tình đi tới. Diệp Linh Thần vẫy vẫy tay với cậu ấy. Tô Vũ Tình tăng tốc bước chân đi lại gần. Diệp Linh Thần chú ý thấy vết sưng đỏ trên mặt cậu ấy không những không mà còn nghiêm trọng hơn. Đây là lại bị đánh rồi sao? Vào trong nói đi. Đây là tất cả tài liệu mà tôi có thể tìm được về việc Trương Đình Đình bắt nạt bạn học hồi cấp 3. Diệp Linh Thần cẩn thận mở ra. Trên cùng chính là bản tường trình và báo cáo giám định thương tích của bạn học bị hại và kết quả điều tra của cảnh sát năm đó. Nội dung chi tiết, kết luận rõ ràng. Bạn học đó kiên cường như vậy, sao có thể nghĩ quẩn ngày trước thềm kỳ thi đại học chứ? Tại sao bạn ấy lại chọn ra đi khi sắp nhìn thấy ánh sáng rạng đông? Vũ Tình, cậu có từng nghĩ tới việc bạn học đó nghĩ quẩn liệu có ẩn khúc gì khác không? Ý cậu là bạn ấy không phải tự mình đăng xuất sao? Tôi không chắc chắn được.
Lúc xảy ra chuyện tôi không có mặt ở đó. Còn Trương Đình Đình thì sao? Lúc đó cô ta có ở đó không? Không biết, 2 ngày đó tôi vừa khéo bị cảm sốt. Trương Đình Đình sợ tôi lây cho cô ta, nên bảo tôi tránh xa cô ta ra. Mấy ngày đó tôi đều không ở cùng cô ta. Nhưng lúc đó cảnh sát xác định là tự mình đăng xuất, nên tôi cũng không nghĩ theo hướng khác. Tôi đoán có lẽ bạn ấy muốn dùng cách đăng xuất để làm sự chú ý của các bộ phận liên quan. Diệp Linh thần rũ mắt xuống, không hỏi thêm nữa. Chuyện đã trôi qua lâu như vậy, không có bằng chứng liên quan. Cô không thể chỉ dựa vào suy đoán mà kết luận. Phùng Lâm Lâm cầm tài liệu lật xem từng trang một, vành mắt đỏ hoe. Trương Đình Đình này đúng là tội ác tay trời. Vũ Tình, cậu giỏi quá. Mấy thứ này làm sao cậu tìm được vậy? Nhưng thứ này năm đó nhà họ Trương muốn tiêu hủy, là tôi đã tìm cách giữ lại. Họ cứ ngỡ đồ đã bị tiêu hủy hoàn toàn rồi, chẳng hề hay biết nó vẫn còn trong tay tôi. Tôi hy vọng khi các cậu nộp tài liệu, tuyệt đối đừng nhắc đến tôi. Nếu thành công, tôi không cần công trạng, chỉ cần có thể lật đổ nhà họ Trương là được. Nếu thất bại, cũng hy vọng các cậu giữ bí mật giúp tôi, đừng làm liên lụy đến tôi và bố tôi. Tôi hứa với cậu sẽ tuyệt đối không làm lộ cậu, tuyệt đối không để cậu và gia đình bị tổn hại. Nhưng thứ này tôi sẽ sớm giao cho bên kiểm tra. Tôi tin rằng chính nghĩa nhất định sẽ chiến thắng gian tà. Tôi tin cậu. Cũng tin vào chính nghĩa. Cuối cùng cũng gặp được cô gái đó. Gò má cậu ấy sưng đỏ, rõ ràng là đã bị tát. Thấy cậu ấy quay người muốn chạy, tôi lập tức tiến lên ngăn lại. Sau một hồi thương lượng, cuối cùng cậu ấy cũng thừa nhận nắm giữ bằng chứng sắt thép về Trương Đình Đình. Ngày hôm sau cậu ấy lại bị Trương Đình Đình tác động vật lý. Nỗi sợ hãi đã hoàn toàn đánh gục cậu ấy. Lúc này mới hạ quyết tâm giao tài liệu cho tôi, giúp tôi hoàn toàn lật đổ nhà họ Trương. Trong tay tôi còn có bằng chứng khác về bố cô ta. Nếu số bằng chứng này có thể thuận lợi chuyển tới tay bên kiểm tra, tôi sẽ đưa những bằng chứng đó cùng với bản gốc của những tài liệu này cho cậu. Được, cảm ơn cậu. Vậy tôi đi trước đây. Còn một chuyện nữa, cậu phải cẩn thận những người xung quanh mình. Việc hôm qua cậu đến tìm tôi, Trương Đình Đình đã biết rồi. Nhưng mà chắc cô ta vẫn chưa biết được. Thể chúng tôi đã nói những gì đâu. Trương Đình Đình sao lại biết được nhỉ? Ai nói với cô ta vậy? Đúng thế, ai đã nói cho Trương Đình Đình biết? Hôm qua lúc chúng ta tìm Tô Vũ Tình, tại hiện trường ngoài cậu và tớ ra thì chỉ có Tiểu Quyên. Tớ tin Tiểu Quyên. Cậu ấy tuyệt đối không đi nói với Trương Đình Đình đâu. Vậy thì sẽ là ai? Chẳng lẽ Trương Đình Đình cử người theo dõi cậu sao? Bị người ta giám sát? Chuyện này đáng sợ quá đi mất. Chắc là không đâu. Có thể là ai đó nhìn thấy chúng ta đi rồi nói với Trương Đình Đình. Mắt xích của Trương Đình Đình ở khắp mọi nơi mà. Sau này chúng ta phải cẩn thận hơn chút rồi. Diệp Linh thần sợ để tài liệu ở chỗ mình. Đêm dài lắm mộng, lập tức gọi điện cho Cố Cảnh Nhiên. Chào cô, Tiểu Diệp. Anh Cố, em đã lấy được bằng chứng rồi. Anh xem lúc nào tiện. Em sẽ mang đồ qua cho anh. Anh vừa hay đang có việc gần trường của các em. Bây giờ qua tìm em luôn. Vâng ạ, vậy em đợi anh ở cổng chính của Tiểu Diệp. Lâm Lâm. Em cũng ở đây à? Chào anh Cố à. Công ty anh kinh doanh tốt chứ ạ? Cũng ổn. Diệp Linh Thần đưa túi hồ sơ cho anh ấy, khẽ giải thích. Cố Cảnh Nhiên chăm chú lắng nghe, thỉnh thoảng lại gật đầu. Yên tâm đi, anh sẽ sớm giao những tài liệu này cho bên kiểm tra. Cuối tuần gặp. Khóe miệng Cố Cảnh Nhiên nở một nụ cười dịu dàng, vẫy vẫy tay với Phùng Lâm Lâm, rồi quay người lên xe. Cuối tuần gặp. Cuối tuần các cậu định làm gì thế? Sao tớ lại không biết nhỉ? Không có gì đâu mà. Chẳng làm gì cả. Anh có đi công tác về có mang cho tớ ít đồ. Cuối tuần mang cho tớ cũng chẳng phải chuyện gì to tát. Mang đồ cho cậu sao lại không mang cho tớ? Hai người có tình hình gì thế? Khai mau đi. Có phải đang hẹn hò không? Không có. Cậu đừng nói lung tung. Khử giữa hai người rõ ràng là có vấn đề. Còn định qua mắt được hỏa nhãn kim tinh của tớ sao? Mau thành thật sẽ được khoan hồng. Được rồi, tớ thừa nhận là có chút thiện cảm với anh Cố. Nhưng hiện tại chúng tớ mới chỉ ở giai đoạn tìm hiểu, vẫn chưa xác định quan hệ đâu. Xì thế này còn nghe được. Tớ thấy anh Cố chắc chắn cũng có ý với cậu. Nếu không sao anh ấy lại tốt với cậu như thế. Nhắc mới nhớ anh Cố cũng chẳng còn nhỏ tuổi gì nữa.
Tớ chưa từng nghe nói. Anh ấy từng hẹn hò với ai bao giờ? Hai người đúng là trai tài gái sắc. Chắc chắn sẽ thành đôi thôi. Hai người quen biết được. Cũng là nhờ tớ xe duyên đấy nhé. Nếu hai người thực sự đến với nhau, tớ phải được coi là bà Mai của hai người. Thấy Phùng Lâm Lâm càng nói càng đi quá xa. Diệp Linh Thần đảo mắt. Si. Cậu nói nhảm nhí cái gì thế? Tớ phải dạy cho cậu một bài học mới được. Ái cha đừng thọc lét nữa. Tớ nói sự thật mà. Hai người chắc chắn sẽ thành đôi. Cố Cảnh Nhiên lấy được bằng chứng, lập tức gọi điện về nhà. Mẹ, chuyện trước đó con nói với bố mẹ. Điều tra đến đâu rồi ạ? Ôi đừng nhắc nữa. Mọi người đã đến trường cấp 3 năm đó và đồn cảnh sát, muốn tra lại hồ sơ vụ án năm xưa. Nhưng nhà trường khăng khăng là chưa từng xảy ra chuyện đó. Nói Trương Đình Đình là học sinh giỏi toàn diện. Phía đồn cảnh sát cũng không có hồ sơ liên quan. Cứ như thể chuyện này chưa từng tồn tại vậy. Nhà họ Trương đã xóa sạch dấu vết rồi. Rất có khả năng hiện tại dù chúng ta có nghi ngờ, nhưng không có bằng chứng xác thực, thì cuộc điều tra không thể tiến triển thêm. Nhưng cũng không hẳn là không thu hoạch được gì. Trong quá trình điều tra, cha của Trương Đình Đình là Trương Quốc Đống. Mọi người phát hiện những năm qua ông ta đã lợi dụng đề bạt vài người đi lính. Trong đó có 2 người có tiền sử bệnh lý nghiêm trọng, hoàn toàn không đủ tiêu chuẩn nhập ngũ. Tạm thời chúng ta chỉ có thể bắt đầu từ chuyện này. Mẹ con đang có thứ mà mọi người cần đây. Báo cáo điều tra vụ bạo lực năm đó của Trương Đình Đình, bản sao cùng rất nhiều báo cáo giám định thương tích và thư tố cáo của các học sinh khác. Tốt quá rồi, đúng là giúp đúng lúc cần thiết. Tập tài liệu này, ngày mai con sẽ đi máy bay mang qua, mọi người phải đảm bảo đồ tuyệt đối không được rơi vào tay nhà họ, cũng không được để liên lụy đến người tố cáo. Con yên tâm, chúng ta đảm bảo sẽ không có sơ hở nào. Con mua vé máy bay xong thì báo thông tin cho mẹ. Ngày mai mẹ ra sân bay đón con. Vâng ạ. Lát nữa con sẽ gửi số hiệu chuyến bay cho mẹ. Cùng lúc đó, mẹ của Trương Đình Đình là Hứa Hồng Mai lập tức đến Giang Thành. Chỉ sợ con gái lại gây thêm họa. Hứa Hồng Mai nghe ngóng được người tố cáo là Diệp Linh Thần, còn cung cấp thêm tài liệu tố cáo mới. Sắc mặt bà ta thay đổi ngay tức khắc. Mẹ, vừa nãy mẹ gọi điện cho ai thế? Diệp Linh Thần là cái gì? Con nhỏ nhà quê đó lại làm cái gì rồi? Con nói cái gì? Đứa nhà quê nào cơ? Thì là Diệp Linh Thần đó, cái đứa luôn đối đầu với con. Không ngờ lại là nó tố cáo con. Con sẽ đi tìm nó đánh cho nó không dám tác quái nữa. Con đi thay quần áo đây. Mẹ, lần này mẹ không được cản con. Cái loại người này không xử lý một trận là không biết trời cao đất dày. Bà ta giáng một cái tát này lửa mạnh bạo vào mặt Trương Đình Đình. Mẹ đánh con sao? Mẹ nên đánh con từ lâu rồi mới phải. Mẹ đã dặn con thế nào? Đến đại học thì phải an phận thủ thường, đừng có gây chuyện thị phi. Đây không phải địa bàn của chúng ta. Trong này biết đâu có những người chúng ta không đụng vào được. Nếu con nghe mẹ lấy một câu, thì gia đình ta đã không rơi vào bước đường như hôm nay. Từ hôm nay trở đi, con phải ở yên trong nhà cho mẹ, không được đi đâu hết. Nếu còn dám gây chuyện, mẹ sẽ tống con về nhà ngoại, cho con làm đồ nhà quê cả đời luôn. Hứa Hồng Mai quay người ngồi phịch xuống sofa. Lúc này ngoài cửa vang lên tiếng gõ dồn dập. Trong lòng Hứa Hồng Mai trào dâng một dự cảm bất lành. Căn nhà thuê này chỉ có người thân tín của bà ta biết. Bà ta không hề nói cho ai khác. Trương Đình Đình không nghĩ nhiều đến vậy, đã chạy ra mở cửa. Đợi đã hỏi rõ xem là ai rồi mới mở. Tiếc là đã muộn rồi. Trương Đình Đình đã mở toang cửa phòng. Mấy nhân viên của Ủy ban kiểm tra kỷ luật mặc đồng phục tiến vào. Chúng tôi là người của Ủy ban kiểm tra. Nhận được đơn tố cáo, đồng chí Trương Quốc Đống, Hứa Hồng Mai bị nghi ngờ 6 phạm kỷ luật Quốc Đống đã ở Kinh Thành phối hợp chấp pháp. Mời các chị phối hợp với cuộc điều tra của chúng tôi. Trương Đình Đình trợn tròn mắt, hoảng loạn nhìn về phía Hứa Hồng Mai. Hứa Hồng Mai chậm rãi đứng dậy khỏi sofa, trái tim lập tức chìm xuống đáy vực. Cái gì đến cũng phải đến thôi. Các anh chắc chắn đã nhầm lẫn rồi. Tôi không làm gì sai cả, nhưng tôi sẵn sàng phối hợp điều tra. Tôi tin tổ chức sẽ trả lại sự công bằng cho tôi. Trương Đình Đình lại không được bình tĩnh như vậy. Lao tới níu chặt lấy bà ta. Các người dựa vào đâu mà bắt mẹ tôi? Mẹ tôi không làm gì cả. Cút đi, buông mẹ tôi ra. Đình Đình, mẹ. Sao lại thành ra thế này chứ? Tại sao họ lại bắt mẹ đi? Mẹ con không muốn mẹ đi đâu. Mẹ đừng bỏ rơi con mà. Đình Đình đừng sợ. Mẹ chỉ đi phối hợp điều tra thôi, sẽ nhanh chóng quay về thôi mà. Chuyện này tuyệt đối đừng nói cho ông nội con biết. Ông nội đã cao tuổi rồi, không chịu nổi kích động đâu. Đi thôi, lời còn chưa dứt, Hứa Hồng Mai đã bị nhân viên dẫn đi. Mẹ ơi, Trương Đình Đình khóc lóc thảm thiết.
Cô ta vốn luôn sống trong nhung lụa, được cả nhà nâng như nâng trứng hứng như hứng hoa. Giờ đây cả thế giới của cô ta đã sụp đổ, hoàn toàn không biết phải làm sao. Đúng rồi, mình còn có ông nội. Mẹ vừa nãy đang ám chỉ mình tìm ông nội giúp đỡ. Ông nội là tư lệnh, chắc chắn có thể cứu được bố mẹ. Alo, ai đấy à? Dì Lý à? Là cháu Đình Đình đây. Đình Đình sao? Di Lý hỏi ngược lại một tiếng. Tiếp đó đầu dây bên kia vang lên tiếng cạch. Cuộc gọi bị ngắt trực tiếp. Làm sao đây để đối phó với người bạn cùng phòng hống hách? Tôi đã liên minh với đàn em của cô ta, nhưng mọi chuyện vẫn bị bại lộ. Tôi vội vàng liên lạc với Cố Cảnh Nhiên, giao hết mọi bằng chứng cho anh ấy. Rất nhanh sau đó nhà họ Trương bị ủy ban kiểm tra điều tra. Bố mẹ Trương Đình Đình bị đưa đi. Trong con đường cùng cô ta gọi điện cho ông nội cầu cứu, nhưng lại bị cúp máy phũ phàng. Trương Đình Đình không tin vào sự thật, lập tức gọi lại lần nữa. Gọi liên tiếp mấy cuộc cũng không có ai bắt máy. Cô ta hoàn toàn sụp đổ, tay buông lỏng ống nghe rơi xuống đất. Ông nội ông không cần cháu nữa sao? Ông không lo cho mẹ cháu nữa sao? Ông nội cứu cháu với. Một mình cháu phải làm sao đây? Cháu sợ lắm. Buổi tối Trương Đình Đình đang định gọi điện lần nữa. Cửa phòng đột nhiên bị gõ vang. Trong lòng Trương Đình Đình đột nhiên trào dâng một cảm giác chậm loạn xạ. Đứng dậy nhìn về phía cửa một cách cảnh giác. Người của đồn cảnh sát đây. Mở cửa kiểm tra hành chính. Sắc mặt Trương Đình Đình bỗng chốc trắng bệch, đôi chân run rẩy không kiểm soát được. Cửa được mở ra. Vài cảnh sát mặc cảnh phục đứng ở cửa. Chào cô, tôi là cảnh sát của đồn Thành Tây. Chúng tôi nghi ngờ cô có liên quan đến một vụ án mạng. Đây là lệnh bắt giữ. Bây giờ yêu cầu cô đi theo chúng tôi về. Tôi không có tác động vật lý ai cả. Các anh nhầm rồi. Cứ có tác động hay không chúng tôi sẽ điều tra. Bây giờ mời cô phối hợp làm việc. Buông tôi ra, tôi phải gọi điện cho ông nội. Ông nội tôi là tư lệnh. Các anh không được bắt tôi. Không một ai thèm đếm xỉa đến cô ta. Thứ chờ đợi cô ta không còn là đặc quyền hô mưa gọi gió, mà là sự trừng phạt nghiêm khắc của pháp luật. Mê mơ, Tô Vũ Tình nghe tin từ chỗ bố mình. Nhà họ Trương đã hoàn toàn tiêu đời rồi. Vui mừng khôn xiết. Tảng đá lớn đè nặng trong lòng cô ấy của Tiểu Trần tin tốt đây. Nhà họ Trương tiêu rồi. Hoàn toàn tiêu đời rồi. Trương Đình Đình bị bắt rồi. Sẽ không đến trường nữa đâu. Thật sao nhà cô ta xảy ra chuyện gì thế? Sao cô ta cũng bị bắt rồi? Rốt cuộc là có chuyện gì? Cậu từ từ nói xem nào. Đúng đấy, cậu cứ thong thả nói. Trương Đình Đình đã phạm tội gì thế? Tô Vũ Tình kể lại đầu đuôi sự việc một lượt. Hóa ra nữ sinh chuyển trường Lưu Bình nhảy lầu năm đó hoàn toàn không phải tự đăng xuất, mà là bị Trương Đình Đình đẩy xuống. Trương Đình Đình sao lại độc ác đến thế chứ? Trời đất ơi! Chuyện này thật quá đáng sợ, cô ta lại dám tác động vật lý người khác. Lần này chân tướng đã rõ ràng, chắc chắn là không thoát được đâu. Cảnh sát đã thẩm vấn những người khác có mặt lúc đó. Còn có người đưa ra được vật chứng nữa. Trương Đình Đình sẽ bị tuyên án chứ? Nếu bằng chứng xác thực, chắc chắn sẽ bị tuyên án. Tốt quá rồi, hạng người này phải bị trừng trị nghiêm minh. Mấy người trò chuyện thêm một lúc, Tô Vũ Tình liền cáo từ ra về. Tiểu Trần lần này đa tạ cậu đã đứng ra tố cáo. Nếu không làm sao giúp được bọn họ chứ? Tất cả là nhờ tài liệu của nhà các cậu. Các cậu mới là người có công lớn nhất. Là kết quả chiến đấu chung của chúng ta thôi. Dù sao đi nữa, tớ cũng rất vui. Tiếp theo phải học hành cho tử tế thôi. Tớ đã nợ môn khá nhiều rồi, phải nỗ lực để bắt kịp mới được. Sau khi Trương Đình Đình bị bắt, Mạnh Từ Hàm sau khi bị giam giữ gần 1 tháng cũng đã được thả ra. Sau khi Mạnh Tuyết Vân đón cô ta về nhà, Diệp Chính Hoa lập tức sắp xếp cho cô ta còn nghiêm túc tuyên bố nếu không đi sẽ đuổi ra khỏi nhà họ. Mạnh Từ Hàm đành phải chấp nhận. Ở một diễn biến khác, Diệp Linh Thần và Cố Cảnh Nhiên đang dùng bữa ở nhà hàng. Lần này có thể thuận lợi điều tra rõ phạm tội 6 phạm pháp luật của nhà họ Trương. Em với tư cách là người tố cáo đã đóng một vai trò vô cùng quan trọng. Phía ủy ban kiểm tra rất tán dương hành động dĩ muốn biểu dương công khai, nhưng lo ngại cho sự an toàn của em, nên quyết định khen thưởng kín đáo, ủy thác anh trao phần thưởng cho em. Trong này có một tờ giấy chứng nhận hành động nghĩa hiệp, một bức thư biểu dương cùng 5.000 tệ tiền thưởng. Ngoài ra ủy ban kiểm tra cam kết, nếu em cần, sau này họ sẽ hỗ trợ nhất định trong vấn đề việc làm. 5.000 tệ sao nhiều thế ạ? Đây chỉ là phần thưởng bước đầu thôi. Đợi vụ án được xét xử xong xuôi, ước chừng cấp trên sẽ còn có phần thưởng nữa. Đây đều là những thứ em xứng đáng được nhận. Em hiểu rồi.
Anh cố nhà họ Trương lần này thực sự ngã ngựa rồi chứ ạ? Sẽ không có chuyện Đông Sơn tái khởi. Không đâu, bọn họ hoàn toàn tiêu rồi. Trương đại tá nhiều năm qua lợi dụng chức vụ, vơ vét tiền của vô tội vạ, liên quan đến nhiều tội danh kinh tế. Số tiền cực kỳ lớn, tình tiết nghiêm trọng. Chỉ là vụ án quá lớn và phức tạp, nhiều người bị lôi kéo vào, ước chừng phải một thời gian nữa mới có kết quả cuối cùng. Tốt quá rồi, đúng là tá không thắng nổi chính. Còn ông nội của Trương Đình Đình thì sao ạ? Em nghe nói ông nội cô ta đóng vai trò rất lớn trong chuyện này. Ông ta có bị điều tra không? Tất nhiên rồi. Chỉ cần có liên quan đều phải tiếp nhận điều tra. Ủy ban kiểm tra làm việc sẽ không vì ông ta là ai mà nương tay đâu. Chỉ cần làm những việc xấu phạm đều sẽ phải chịu sự trừng trị nghiêm khắc của pháp luật. Công lao cao đến mấy cũng không thoát được đâu. Diệp Linh thở phào một hơi nhẹ nhõm. Nỗi uất nghẹn trong lòng bấy lâu tan biến sạch sành xanh. Tốt quá rồi, cuối cùng cũng có thể đòi lại công bằng cho Lương Bình rồi. Cố Cảnh Nhiên lại lấy ra một chiếc hộp nhỏ màu xanh thẫm. Đây là cái gì ạ? Anh đi công tác ở Thâm Quyến thấy cái này, nghĩ rằng em đeo sẽ rất đẹp, nên muốn mua tặng em. Cái này, món quà này quý giá quá, em không nhận được đâu. Chiếc đồng hồ này ở Thâm Quyến thực sự không là gì cả. Mỗi ngày em đều phải đi học. Có đồng hồ xem giờ cũng tiện hơn. Lần này em tố cáo nhà họ Trương có công, chứng cứ xác thực, giúp Ủy ban kiểm tra tóm gọn được người nhà họ Trương. Nếu không sau này bọn họ gây ra Ủy ban kiểm tra quân khu cũng sẽ bị liên lụy theo. Mẹ anh cũng sẽ bị ảnh hưởng. Nên mẹ anh đặc biệt dặn dò anh phải tặng em một món quà để bày tỏ lòng cảm ơn. Nếu em không nhận, mẹ anh sẽ trách anh làm việc không nên hồn đấy. Chiếc đồng hồ này đẹp thật đấy. Em thích là tốt rồi. Sau khi quay về nhà họ Diệp, Mạnh Từ Hàm tính tình thay đổi hẳn, cảm thấy tương lai mịt mờ, làm việc ở nhà ăn lúc nào cũng ngủ rũ, hay đến giờ nghỉ trưa rảnh rỗi, cảm giác bơ vơ không nơi nương tựa lại trào dâng. Nước mắt không kìm được mà đong đầy hốc mắt, đang lúc đau buồn, trước mặt đột nhiên xuất hiện một bàn tay đàn ông, ngón tay trắng trẻo thon dài, đầu ngón tay còn kèm một chiếc khăn tay. Nào lau nước mắt đi. Mạnh Từ Hàm kinh ngạc ngẩng đầu, phát hiện người đưa khăn giấy là người cô ta biết, phó chủ nhiệm xưởng cơ khí Lưu Minh Hiên, khoảng 26-27 tuổi, cử chỉ toát lên vẻ thư sinh. Trong nhà máy không ít cô gái trẻ đều nói anh ta rất được lòng người. Tiểu Mạnh sao lại trốn ở đây khóc nhè một mình thế này? Gặp phải chuyện gì khó khăn rồi sao? Cứ nói ra xem anh có giúp được gì không? Không có gì, chỉ là mắt bị dính cát thôi. Mắt dính cát sao? Có cần anh thổi giúp em không? Không cần đâu. Đã khỏi rồi à? Tiểu Mạnh, sắc mặt em không được tốt lắm, phải chú ý nghỉ ngơi đấy nhé, đừng để hỏng cả sức khỏe. Mạnh Từ Hàm nhìn ánh mắt nồng nhiệt của anh ta, trong lòng khẽ động. Anh ta không phải là có thiện cảm với mình đấy chứ? Lưu Minh Hiên trông cũng bảnh bao, công việc cũng tốt, lại còn là nghiên cứu sinh. Hiện tại tuổi còn trẻ đã làm phó chủ nhiệm, sau này chắc chắn tiền đồ rộng mở. Nếu có thể nắm giữ được anh ta thì còn có ích hơn cái tên Quách Nhất Phi kia nhiều. Chủ nhiệm Lưu à, có khó khăn gì thì cứ nói ra, đừng để trong lòng. Mạnh Từ Hàm cắn môi. Ở đây thực sự không tiện để nói chuyện. Hôm nay có thể gặp em ở đây là duyên phận. Thế này đi, buổi tối cùng đi ăn một bữa. Em cứ thông thả nói cho anh nghe. Thế này đi, tối nay cùng đi ăn một bữa nhé. Có gì cứ từ từ kể tôi nghe.